Xin chào tất cả mọi người nha. Ngày hôm nay thì em đã có mặt tại Ý Yên để đi lắp cho bác khách một bộ karaoke rất là chất. Có hình JBL anh em nhé. Loa JBL và sub của Bose, đẩy ground, vang AP. Hiện tại thì anh em mình vừa lắp xong, bác khách đang test karaoke này. Tiếng effect của nó rất là hay, anh em cũng đeo tai nghe để cảm nhận cái chất âm của nó. Nhà của bác khách rất là đẹp, không gian lý tưởng anh em mình hát karaoke. Đó, anh em mình cố gắng lại như vậy, ok nhá. Cửa rất là to. Anh em nhớ đeo tai nghe thì mới cảm nhận được hết cái tiếng sub của nó. Hello, xin chào tất cả mọi người nhá. Ngày hôm nay thì em đang có mặt tại Ý Yên này để lắp đặt cho một bác khách bộ karaoke JBL rất là chất luôn. Đấy. Ngày hôm nay thì cấu hình này sẽ gồm một cặp loa JBL chính hãng anh em nhé, rất là đẹp. Dòng này thì đẹp, thiếu thuốc súp luôn. Xách tay anh em nhé, MRX 500 này, tiếng chép của nó rất là hay. Đó, cái dòng JBL sơn của nó rất là khác biệt, đặc biệt, đẹp lắm anh em ạ. MRX 500 này, em nào có nhu cầu liên hệ mình nhá. Rất là đẹp. Đây là cái phần tổ máy này. Phần tổ máy thì sẽ gồm một cái quản lý nguồn DBX, một bộ mic AAP này, có một chiếc vang của AAP K9925 mã. Cái dòng này rất là cao cấp, tiếng ngọt ngào, effect rất là mượt. Hai con crown, một con 402 và một con 2000. Tủ máy rất là chất luôn. Và một cặp sub của Bose anh em nhé. Cái dòng này thì tiếng của nó rất là sâu, hai bên. Anh em cũng đeo tai nghe cảm nhận nhá. Anh em mình vừa set xong thì tiếng của nó rất là sạch. Anh mở lại cái nhạc đi tắm voi 6 xem. Vâng, anh bấm vào gì? Vâng, cái đấy ạ. Tiếng nhỏ nhỉ? Đấy, anh em mình cố lắng nghe nhạc voi 6 nhá, đi tắm anh em nhá. Trên cấu hình JBL gần 100 triệu, rất là phê. Cái công suất này nó chưa được đạt đến cái ngoài đâu, công suất chưa được đạt đâu, mới mở tí. Tiếng của nó sáng chắc. Rất là phê anh em nhá, cùng đeo tai nghe cảm nhận. JBL MRX 500 anh em nhé. Đấy, cấu hình dàn máy này, hai đẩy ground 4002 và 2000, vang AAP, mic AAP, quản lý nguồn DBX, tất cả đồ xịn anh em nhé. Hai sub Bose. Rất là phê luôn. Hiện tại đang mở bức rất là nhỏ.
Bà chủ thích nghe nhỏ thôi. Không gian nghe nhạc rất lý tưởng. Mình gặp lại nhau, câu hỏi cũ em hỏi anh ngày nào, anh vẫn còn yêu em phải không? Anh không trả lời, lặng yên chỉ biết nhìn em. Dàn máy rất là chất lượng. Hai chiếc này mới anh em nhé, mới, xách tay. Đây là hàng bãi. Cái này có sẵn của anh chủ rồi. Yêu một người không dễ quên được đâu. Trên bầu trời cơn mưa bất chợt như hoa trúc vào niềm hao ái. Em biết là trời mưa mất rồi, thôi chào anh, em phải đi rồi. Đến phẳng